duy nhất để anh em mình có thể xử lý được những cái bộ lốc máy mà bị bể nứt như thế này nha anh em. Đầu tiên mình sẽ mài cho nó ra cái chỗ bị nứt, và anh em mình sẽ sử dụng một con máy hàn tích nhôm. Tích nhôm thì phải hàn tích sung nha anh em, và sẽ sử dụng thêm dây bù nhôm để cho anh em mình hàn lắp vào những chỗ bị nứt và bị bể nha. Khi mà hàn xong thì anh em mình sẽ thấy nó sẽ đầy đặn lên, và anh em mình nhìn ra cái mối hàn nó sẽ che lấp những cái chỗ nứt rồi. Và muốn chắc chắn thì anh em có thể hàn chồng lên 2 lớp hoặc 3 lớp nữa nha. Anh em nào muốn quan tâm đầu tư những cái dòng sản phẩm máy hàn tích sung giá cực kỳ hợp lý thì hãy kết nối ngay với bên em Hitbox chính hãng nha mọi người.